Trong video này, tôi sẽ chia sẻ với bạn 3 chìa khóa để có thể bắt đầu năm mới một cách rực rỡ, tự tin và bình an. Một năm mới đang tới và thời điểm bạn xem được video này rất có thể chúng ta đã bước sang năm mới. 365 ngày tiếp theo của bạn sẽ như thế nào? Đó sẽ là một trang hoàn toàn mới mẻ, hào hứng và tươi sáng trong cuốn sách cuộc đời của bạn? Hay sẽ lại là sự lặp lại của những gì đã qua một cách tẻ nhạt? Giờ này năm sau, khi ngồi xuống nhìn lại một năm đã qua, bạn sẽ cảm thấy hạnh phúc và biết ơn về những gì mình đã làm, đã trải nghiệm, hay trong bạn sẽ đầy ắp sự tiếc nuối? Trong video này, tôi sẽ chia sẻ với bạn 3 chìa khóa để có thể bắt đầu năm mới một cách rực rỡ, tự tin và bình an. Nếu như bạn mong muốn có một năm khác đi, vậy thì bạn nhất định cần phải nghĩ khác đi và sống khác đi. Khác đi như thế nào? Có 3 cách tôi sẽ chia sẻ với bạn sau đây. Cách thứ nhất để chúng ta có thể bắt đầu năm mới một cách rực rỡ, đó là hãy lựa chọn sự tập trung của bạn một cách thông thái. Bạn thân mến, chất lượng cuộc sống của chúng ta phụ thuộc rất nhiều vào những thứ mà ta lựa chọn để tập trung vào. Và như bạn biết đấy, sự lựa chọn luôn thuộc về bạn. Bạn có thể lựa chọn để tập trung vào mặt tốt, bạn có thể tập trung vào mặt xấu, và bạn có thể tập trung vào mặt tồi tệ. Có một điều quan trọng bạn cần hiểu ở đây, đó là khuynh hướng tiêu cực của tâm trí sẽ thường hướng cho bạn tập trung vào những gì tiêu cực. Trong một hoàn cảnh, bạn sẽ thường nghĩ tới tình huống xấu nhất. Trong tất cả những gì đã qua, bạn sẽ thường nhớ mãi những gì không trọn vẹn. Và khi bạn bị cuốn vào những suy nghĩ tiêu cực này và tập trung vào chúng, thì chắc chắn năng lượng cũng như cảm xúc của bạn sẽ nhanh chóng bị tuột dốc theo. Và rồi bạn tự hỏi tại sao cuộc sống của mình lại tồi tệ như vậy. Và có một điều tuyệt vời ở đây, đó là nếu như bạn có thể tập trung vào những thứ tiêu cực, thì bạn cũng hoàn toàn có khả năng luyện tập tâm trí của mình để có thể tập trung vào những gì tươi sáng và tích cực hơn. Và khi đó cảm xúc của bạn cũng sẽ thay đổi theo. Làm sao để làm được điều này? Bạn đang tự hỏi như vậy phải không? Có một cách thực hành rất đơn giản và hiệu quả tôi sẽ chia sẻ với bạn ngay sau đây. Mỗi ngày, hãy dành ra 10 phút, chỉ 10 phút thôi, để kết nối với những suy nghĩ, những ký ức khiến bạn cảm thấy hạnh phúc. Nó có thể là suy nghĩ về khoảnh khắc bạn đứng trong ngôi nhà mơ ước của mình. Nó có thể là suy nghĩ về giây phút bạn đón đứa con đầu lòng trong ngập tràn hạnh phúc, hay khoảnh khắc bạn đứng trước cả trăm người, chia sẻ một thông điệp quan trọng với bạn và truyền cảm hứng cho họ. Bất kể là điều gì, miễn sao nó khiến cho trái tim bạn hạnh phúc một cách chân thực. Và cho phép mình được đắm chìm trong suy nghĩ đó, ký ức đó, hình ảnh đó hay khoảnh khắc đó trong vòng 10 phút. Và bạn biết không, trong 10 phút đó, bạn đã vừa tự đưa chính mình về một nơi hạnh phúc, một happy place để nuôi dưỡng và tái tạo chính mình, để kết nối lại với những cảm giác ấm áp, bình yên và yêu thương trong bạn. Khi thực hành điều này mỗi ngày đủ nhiều, bạn sẽ nhận ra rằng thực chất hạnh phúc vốn luôn ở bên trong ta, và ta chỉ cách nó một suy nghĩ mà thôi. Vì vậy bạn thân mến, hãy dành cho mình 10 phút mỗi ngày để huấn luyện tâm trí của bạn biết tập trung vào những gì mang đến cho bạn cảm giác hạnh phúc bạn nhé. Cách thứ hai để bắt đầu một năm mới thật rực rỡ, đó là hãy biến mối quan hệ với chính mình trở thành mối quan hệ quan trọng nhất. Bạn thân mến, thường thì chúng ta mong muốn trao đi, muốn làm hài lòng người khác, muốn được thấy những người quanh mình vui vẻ. Và cũng chính vì vậy, đôi khi ta bỏ quên mất chính mình. Tôi có những người học trò chia sẻ rằng khi họ dành thời gian cho bản thân, khi họ quan tâm chăm sóc chính mình, họ thấy tội lỗi, họ thấy mình ích kỷ. Tôi thì có một góc nhìn khác. Ưu tiên mối quan hệ với chính mình là một việc làm vị tha nhất. Tại sao lại như vậy? Hãy để tôi hỏi bạn câu hỏi này nhé. Tới một người quan trọng, gần gũi, một người sẽ đồng hành với bạn suốt cả cuộc đời này,
mà bạn còn không có thể yêu thương, quan tâm thật lòng, thì liệu rằng bạn sẽ có thể yêu thương ai thực sự đây? Khi bạn chăm lo được cho những nhu cầu chân thực của mình, bạn sẽ có nhiều hơn để chia sẻ với người khác, bởi lúc này bạn đủ đầy và an ổn từ bên trong. Khi bạn đối xử với bản thân mình một cách tử tế và đầy trắc ẩn, thì một cách tự nhiên bạn cũng sẽ có thể đối xử được với người khác như vậy. Khi bạn trân trọng chính mình, bạn sẽ dễ dàng trân trọng người khác hơn. Vì thế, trong năm mới này, hãy thực sự dành thời gian để vun bồi mối quan hệ với chính bản thân mình, để từ đó có thể cải thiện những mối quan hệ khác trong cuộc sống của bạn. Dành thời gian cho mình không nhất thiết phải khó khăn và phức tạp. Nó có thể là những việc rất đơn giản như dành cho chính mình một cuộc hẹn, một tuần một lần, và khi đó bạn sẽ làm những việc khiến bạn thấy thực sự hạnh phúc. Ví dụ với cá nhân tôi, những việc làm hạnh phúc đó là được đi dạo một mình trong rừng, ăn một bữa trưa ngon miệng tại nhà hàng mình yêu thích, ra hiệu sách và tìm đọc một cuốn sách thật thú vị. Thường thì chúng ta rất giỏi trong việc đáp ứng nhu cầu của những người xung quanh, yêu thương họ và đáp lại họ. Và câu hỏi của tôi đó là, liệu chúng ta có thể đối xử với chính mình theo cách đó? Năm mới này sẽ là một năm đầy ắp những trải nghiệm, hạnh phúc, hân hoan, đồng thời cũng có thể có những thách thức khiến bạn trưởng thành hơn, trở nên sâu sắc hơn. Có thể sẽ khó khăn, nhưng có một điều bạn cần luôn ghi nhớ, đó là bạn có thể dựa vào chính mình để đi qua tất cả những trải nghiệm ấy khi bạn biết ưu tiên vun đắp cho mối quan hệ với chính mình. Chìa khóa thứ 3 để có một năm mới rực rỡ đó là đặt mục tiêu từ trái tim, và đây là chìa khóa rất quan trọng. Trước hết tôi muốn bạn hãy thành thật với chính mình. Đã bao lần bạn vươn ra để làm những việc và theo đuổi những mục tiêu, để rồi cuối cùng bạn giật mình không hiểu tại sao mình làm nó, tại sao mình cần phải có nó? Bạn đã từng như vậy chưa? Cá nhân tôi đã trải nghiệm điều này không ít trong những tháng năm tuổi trẻ, và tôi nhận ra rằng sở dĩ tôi cảm thấy mơ hồ với chính những mục tiêu của mình là bởi khi đặt ra những mục tiêu này, ta không kết nối với trái tim của mình để thực sự xác định được xem chúng có phải là thứ ta thực sự cần hay không. Chúng có phải là thứ có ý nghĩa với cuộc sống của ta hay không? Để xem rằng cái mà tất cả mọi người ngoài kia đang theo đuổi có thực sự phù hợp và dành cho ta hay không? Và quan trọng hơn, những mục tiêu ấy có thực sự khiến trái tim của ta thấy hạnh phúc hay không? Thường thì chúng ta tập trung và quan tâm rất nhiều tới việc làm thế nào để có thể đạt được những mục tiêu thông minh trong cuộc sống, những SMART goals. Tuy nhiên, có một việc trước đó vô cùng quan trọng mà ta thường bỏ qua, đó là xác định xem đâu là những mục tiêu thực sự đáng theo đuổi, đâu là những mục tiêu có ý nghĩa với cuộc sống của chúng ta. Sự thật là không phải tất cả những mục tiêu đều đáng theo đuổi, không phải tất cả những thứ lấp lánh đều phù hợp và dành cho mình. Vậy làm thế nào để xác định được những mục tiêu phù hợp với con người chân thật của chính mình? Có một công cụ mà tôi gọi tên là Heart Goals, những mục tiêu từ trái tim. Bất cứ một mục tiêu nào bạn đề ra, hãy kiểm chứng nó với trái tim của bạn. Nó sẽ giúp bạn tiết kiệm rất nhiều thời gian loay hoay không đáng có. Để giải thích một cách đơn giản nhất, mục tiêu từ trái tim là mục tiêu được thiết kế xung quanh những giá trị của bạn, những thứ quan trọng nhất với bạn, những thứ là cốt lõi nhất của bạn. Vì vậy, bất cứ mục tiêu nào bạn đang có trong đầu lúc này, hãy đối chiếu nó với giá trị của bạn. Nếu như có một sự xung đột, bạn sẽ cảm nhận được nó trong trái tim của mình. Có thể sẽ là một cảm giác hơi gợn, một cảm giác bất an nào đó. Khi bạn trải nghiệm những cảm xúc này, hãy tạm dừng để quán chiếu và cân nhắc sâu hơn. Cuộc sống của chúng ta hữu hạn, vì thế hãy dành thời gian quý báu khi bạn đang có mặt trên đời này để thực hiện những mục tiêu thực sự ý nghĩa với bạn, những mục tiêu mang đến cho bạn cảm giác hạnh phúc, viên mãn và giúp bạn quay trở về hòa hợp được với giá trị chân thật của mình, thay vì phải gồng mình chạy theo những mục tiêu khiến bạn kiệt quệ chỉ để chứng tỏ hoặc theo kịp đám đông.
Nếu như bạn muốn tìm hiểu kỹ hơn về sức mạnh của những mục tiêu từ trái tim để có thể tạo ra những chuyển biến sâu sắc trong cuộc sống của bạn, đặc biệt là trong năm mới, thì thiết kế cuộc đời là một công cụ rất xuất sắc để giúp bạn không những có thể xác định được mục tiêu trái tim cho từng khía cạnh của cuộc đời bạn, mà còn giúp bạn tạo dựng được niềm tin, tư duy đúng và kế hoạch hành động để biến những mục tiêu đó thành hiện thực. Tôi sẽ để link thông tin khóa học ở phía dưới video này nếu như bạn quan tâm. Bạn thân mến, vậy là tôi đã vừa chia sẻ với bạn 3 chìa khóa để bắt đầu năm mới một cách rực rỡ, tự tin và bình an. Chìa khóa số 1 đó là hãy lựa chọn sự tập trung của bạn một cách thông thái. Chìa khóa thứ 2 đó là hãy ưu tiên mối quan hệ với chính mình, biến đó trở thành mối quan hệ quan trọng nhất. Và chìa khóa thứ 3 đó chính là đặt mục tiêu từ trái tim. Và với những chìa khóa này, tôi xin chúc bạn một năm mới ngập tràn hạnh phúc, thành tựu và 365 ngày bình yên. Và như thường lệ, hãy luôn luôn nhớ rằng thế giới này rất cần bạn và những giá trị chỉ bạn mới có thể tạo ra. Nếu bạn thấy nội dung này có giá trị, hãy nhấn nút chia sẻ hoặc gửi cho những người mà bạn biết đang cần nghe nhé. Rất có thể một ai đó sẽ trở nên tuyệt vời hơn nhờ vào sự chia sẻ hào phóng của bạn. Cũng đừng quên nhấn nút đăng ký kênh để không bỏ lỡ bất cứ một video mới nào. Ngoài ra, hãy để lại một vài dòng trong phần bình luận để chúng ta có thể kết nối sâu thêm bạn nhé. Cảm ơn bạn vì đã ở đây.